come and see this patient here. So I just treat only the line on the lateral side of the eye. So the patient still has this line. I'm not sure if you see, the resolution is not that good, but yeah, the patient still has under eye line. But if the patient wants to get rid of it, you have to do something else. For example, like laser surfacing pre-orbital. Đây là hình ảnh bệnh nhân tôi đã điều trị cái vết kim chim thì nó đã mất, tuy nhiên bệnh nhân vẫn chỉ còn cái nếp nhăn ở dưới mắt. Thì cái trường hợp này nếu điều trị là mình dùng phương pháp khác chẳng hạn như là laser. Another muscle that FDA approved is frontalis. Một cái đường khác mà chúng ta muốn điều trị là cái đường nếp nhăn trán. Frontalis muscle, you have to know that the frontalis muscle is laying obliquely, like that. Các chị chú ý lại cái cơ trán đó, thì nó là đi xéo ra hai bên từ dưới lên trên. So here, so when you do like that, this means this triangle area there is no muscle, so you don't need to inject it because it's waste oxygen. Và do đó khi mình chích thuốc đó, thì mình không cần phải chích vào giữa hai cái bàn lòng và tay của bác sĩ đó, bởi vì giữa đó là không có cơ gì hết, chỉ là phí cái thuốc thôi. And this muscle is very important because if you inject too low from mid forehead, you can create ptosis. Và cái cơ này rất quan trọng bởi vì nếu mình chích thấp đó, thì nó có thể gây ra sụp mi. Before this, structure of Western people and us, Asian people, are very different. With the Western people, they have a big glow and deep glow. So having a little bit raised of lateral brow, they look nice, but not on us. With very flat face and shallow glow, if you have like very raised eyebrow, it will look ridiculous. Chúng ta cần phải biết cái sự khác biệt về cấu trúc mặt của những người châu Âu và chúng ta người châu Á. Là người châu Âu người ta có con mắt sâu và to, do đó là người ta nếu cái trưng bày người ta kéo lên thì nhìn nó đẹp. Trong khi người châu Á thì mặt nó thẳng và mắt lông, do đó nếu mà trưng bày kéo lên thì nhìn trông rất là kỳ. 5 years ago, 5 to 6, 10 years ago maybe, when Botox hit Asian market, they recommend us to inject in this area to spare lateral brow because it looks nice when you inject in Western people to have a little bit of brown raising. But when we treat our patient, it's very unusual. It's very ridiculous. So I would recommend you to treat across the board here because we don't look nice having brown rest too much. So better to do a little bit further here because since I already told you that the front of this is more lateral, so you have to block through here to put the brown down to the normal level. Và theo khoảng đến 55-60 năm khi ta bắt đầu đưa cái thuốc vào châu Á thì người ta khuyến cáo giống như châu Âu là chích ở cái vùng chính giữa để hai cái đuôi chân mày nó sẽ kéo lên. Tuy nhiên khi chích vào châu Á thì trông rất là buồn cười. Do đó khi tôi bao giờ cũng chích là ngang qua bên trái. The other concern is that if you try to fix every line on forehead, for example, like this lady, she has line all over, including here. So if you are trying to inject to get rid of this line, you will make the patient ptosis anyway. So spare some line and tell the patient, educate them first that this line cannot be get rid of, or else you will have ptosis. Và một điều chú ý thì chúng ta đừng có cố gắng loại bỏ tất cả những cái nếp nhăn, bởi vì như bệnh nhân này có nếp nhăn khắp mọi nơi. Nếu chúng ta cố gắng loại bỏ những nếp nhăn ở sát cái chân mày thì nó sẽ gây ra biến chứng là sụp mi mắt. Do đó trước khi mà chích chúng ta phải giáo dục cho bệnh nhân, nói bệnh nhân biết là sẽ còn một số nếp nhăn, tại vì nếu là ráng loại trừ đó thì sẽ gây ra sụp mi. And some patients, they got ptosis with aging. They has like natural ptosis. So the reason why they have forehead line because they try to compensate by raising open their eyes up to see. And if you try to treat them, the patient will blame you because they cannot raise the muscle to see, to make the eye wide open. So they will blame you that, after you inject me in SciAx, I cannot see it clearly like before. That is because of that reason, even though she doesn't have brown raising. Ở một số bệnh nhân là do quá trình lão hóa thì con mắt nó bị sụp xuống, do đó tự nhiên người ta đã
phải nhân cái trán lên để kéo cái mi mắt lên. Từ đó khi mình chích để làm xóa cái răng đó thì gây sập mi và bệnh nhân sẽ đổ thừa mình, thay vì là mình chích cái xi hắc gây ra cái tình trạng đó. So better be careful when treating forehead. It's very tricky. Do đó chúng ta cần phải cẩn thận khi điều trị cái nếp nhăn trán, nó rất là. But when doing, but you know, with treating forehead line, if you really know the muscle anatomy, you can also adjust the brow to raise only a little bit, not too much. We can still adjust. I will show you during the live demonstration how to position the point that we inject to give the brow elevate, because we also need the brow elevate just a little bit, right, but not much. I'll show you the techniques later on. It's very difficult to explain with the PowerPoint presentation. Do đó chúng ta cần phải biết rõ giải khoa học, bởi vì khi mà chúng ta chích thì chúng ta chỉ cần hay điều chỉnh một chút thì nó có thể làm cho cái chân mày nó nhướng lên một chút, và cái điều này rất là khó khi mà trình bày ở đây, mà khi mà làm cái demo thì tôi sẽ hướng dẫn kỹ hơn. That is the three FDA approved indication. But for the rest of this is not FDA approved. So better be careful when practicing. I just want to show you that we can do a lot with botulinum toxin. Vừa rồi là 3 cái chỉ định đã được FDA approve. Ngoài ra còn nhiều cái chỉ định khác chưa được FDA approve, nhưng mà do đó chúng ta khi sử dụng thì chúng ta cần phải cẩn thận. Tuy nhiên tôi muốn trình bày ở đây. The bunny line. Your bunny, right? The line just only a couple units. 1 to 2 units on each side. You eliminate all these lines. Đây là cái nếp nhăn mũi, chúng ta chỉ cần chích 1 đến 2 đơn vị cho mỗi bên. This is another example of the patient. Đây là một cái ví dụ của bệnh nhân có cái nếp nhăn mũi. The other one, you can see for this patient we blocked only nasalis, but we did not block glabellar line. She's trying to frown, so you can see this is very big frown. But still, even she frowned a lot, we cannot see her bunny line. Đây bệnh nhân chúng ta đã chích thuốc để xóa cái nếp nhăn mũi, nhưng mà không có chích thuốc để xóa cái nếp nhăn giữa hai chân mày. Đó khi bệnh nhân cố trong mày tạo cái nếp nhăn đó nhưng mà không thấy cái nếp nhăn mũi. We can do lift up the nose from blocking the depressor septi, to raise up the nose. Đây là chúng ta cũng có thể điều trị làm cho cái mũi nó bớt phồng xuống bằng cách là chích vào cái cơ mà làm kéo cái mắt mũi xuống. Or in the patient who smoke, do like that. But you know, Asian, I see this indication very less because we don't have the way we speak. We don't use the personally that much like American or Western people. They did this a lot, so they can have a lot of line. And or in people who smoking. But just only a couple units, 1 to 2 units per each line, all around the lip, no more than 10 units. You can increase all the line per oral line. Đây là cái nếp nhăn tạo ra khi bệnh nhân cương miệng. Bình thường là ở vùng châu Á thì chúng ta ít gặp, do cái khi mình nói chuyện nó có trong cái miệng ra như người châu Âu. Tuy nhiên đối với trường hợp này thì chúng ta có thể chích để phải phổi cái điểm khoảng 1 đến 2 miệng, tổng cộng xung quanh miệng là dưới 10 đơn vị. Another indication such as shingles is caused by ventilators. You have the corduroy change here. So just 10 units on ventilators. Eliminate all the smooth and the texture of your chin. 10 units? You mean that 10 units? How 10 many? units. 5 each. 5 and 5. Đây cái trường hợp bệnh nhân có bị cái cái cơ cầm nó co lại tạo cái nhô ra, thì để điều trị cái này chúng ta chích 5 đơn vị mỗi bên. The other benefit of treating mentalists for type of our face is that when you relax mentalists, your chin will look longer, which means your face will look slimmer. Thì cái hiệu quả của việc chích vào cơ cầm này là khi chúng ta chích vào cái cầm nó sẽ kéo dài và nhọn ra, cho nó nhìn cái mặt mình nó hình trái xoan hơn. Here, for example, you smoothen the chin. Đây là cái hình ảnh sau khi chích thì thấy cái cầm nó rất là trơn bóng. Another indication is gummy smile.
Một chỉ định khác là chỉ định khi mà cười á, nó bị khoe cái lợi ra. The patients who had gummy smile is that the patient has the muscle called levator labii superioris alienasi, which slings the nose like that from here to here. So when it exerts more, it moves upper lip up, so see more lips. Oh no, see more gum. So when we inject these 2 units each side, no more than 3 units, it will bring the upper lip down to cover the gum, so you will not see the gum. Cái lý do bệnh nhân có cái này là do cái cơ nâng cái nếp mũi miệng, thì nếu cái mũi thì khi chích thuốc vào thì nó sẽ làm cái cơ này hạ xuống, cho nó tránh được cái hiện tượng. Another additional benefit of treating gummy smile is that these muscles, the levator labii superioris alienasi, is the cause of nasolabial fold. It contributes to the medial third of nasolabial fold. So when you treat this, you will loosening the nasolabial fold. You see? Look at her. She has less nasolabial fold. Cái hiệu quả của việc điều trị cái hiện tượng khô lợi này là khi mình chích vào nó cũng sẽ làm xóa cái nếp nhăn ở giữa mũi và má. You can use this technique to combine with filler. So in the patient who has deep nasolabial fold, which you may need at least 2 syringes to treat to make it better, because filler is more expensive than botulinum toxin comparing to the unit, right? So one syringe may be cost the patient $250, but just only a couple of units, 2 to 3, 4, no more than 5 units. And you can save 1 syringe of filler, so save a lot of money. Thì chúng ta có thể là dùng cái tác dụng này để điều trị cái nếp nhăn giữa mũi và miệng, là thay vì bình thường chúng ta phải dùng filler, nhưng filler rất là mắc, do đó chúng ta có thể phối hợp vừa dùng filler vừa chích thuốc thì chúng ta sẽ tiết kiệm được một cái lượng lớn cái filler. Các bạn biết là một vị filler nó khoảng 250 đô. So if you really know the facial expression, or you have knowledge of anatomy of facial expression, you will be able to treat the asymmetrical face because you know which muscle has hyperactivity, so you can treat that muscle. For example, this patient, she has hyperfunction of depressor labii inferioris, so here. So when we inject to this muscle, it will bring the lips, lower lip up, so she has more symmetrical smile. Thì khi chúng ta đã rành về cái dòng hóa học của cái việc biểu cảm ở vùng mặt, thì chúng ta có thể dùng để điều trị, chúng ta ứng dụng để điều trị cái sự mất tương xứng trên mặt. Vậy như trường hợp bệnh nhân này bị béo một bên, chúng ta có thể chích vào cái cơ hạ môi dưới thì nó sẽ nâng cái miệng lên. Another popular indication is mouth cannulae up. So inject only 2 to 3 units per side on depressor ampullae oris here. It will make your mouth cannulae up. Một cái tác dụng khác là để dùng để là nâng cái góc miệng lên. Thì chúng ta chích 2 đơn vị vào mỗi bên thì nó còn cái cơ hạ góc miệng nghĩa là sẽ làm cái góc miệng nâng lên. Same thing here. So if the patient has marionette lines down here and you want to treat them with fillers, it's maybe take you a lot of fillers to fill it in, right? So why don't you just put a couple units of botulinum toxin here to make the mouth cannulae up a little bit? It will be loosening all the marionette lines too. So this is just a trick. Cũng tương tự vậy, chúng ta cũng điều trị cái nếp nhăn ở cái góc miệng đi xuống cái đường marionette. Thì bình thường chúng ta phải dùng rất nhiều filler, do đó như vậy thay vì vậy chúng ta có thể chích để nâng góc miệng lên và nó xóa bớt cái đường đó. Another popular indication for our Asian face is masseter. If you want to make the patient look slimmer, have more oval shape, you just inject 25 to 30 units per side of masseter. I think we will have a case for demonstration today. You will see the techniques. Một cái chỉ định khác là dùng để làm cái khuôn mặt mình phải xoay và chích vào cơ cắn. Chúng ta có thể chích mỗi bên khoảng 25 đến 30 đơn vị để làm cho cái khuôn mặt nó sẽ hình cầu dùng hơn. Và bữa hôm nay chúng ta sẽ có một cái chuyên môn để làm cái này.